Khi nói đến Na Uy thì các bạn thường nghĩ ngay đến đặc sản cá hồi của quốc gia này đúng không? Nhưng với người Na Uy, có rất nhiều món đặc sản mang tính biểu tượng và khiến họ tự hào không kém, thậm chí còn hơn cả cá hồi, bởi vì chỉ có họ mới có mà thôi. Một trong số đó là Brunost Brown Cheese, hay là dịch ra tiếng Việt có nghĩa là phô mai nâu hoặc là format nâu. Đây là hình ảnh từ video mình quay vài năm trước đây khi đến phỏng vấn anh Øyvind Skogsholm Hansen, một quản lý bán hàng của Tinna, công ty sản xuất brown cheese lớn nhất ở Na Uy. Anh đã dẫn mình và các bạn đi cùng vào gian hàng trưng bày và giới thiệu các loại brown cheese phổ biến nhất của Tinna. Mặc dù gọi là phô mai, nhưng brown cheese lại không phải là phô mai, bởi vì cách làm cũng như hương vị của brown cheese hoàn toàn khác. Có nhiều người công nhận vị của nó giống như caramel hay là sô-cô-la sữa, và cách làm thì cũng có nhiều điểm tương đồng. Brown cheese thường được làm từ hỗn hợp sữa, kem và váng sữa, được nấu cho cô đặc, cho vào khuôn rồi ép chặt và để nghỉ cho đến khi nó định hình thành một khối đặc như khối phô mai. Anh Øyvind cho mình biết hai loại brown cheese phổ biến của Tinna là loại làm từ 50% sản phẩm sữa bò kết hợp với 50% sản phẩm sữa dê. Loại còn lại là loại đậm đặc vì được nấu lâu hơn và làm hoàn toàn từ sữa dê nên có màu nâu sậm, mùi vị đều đậm đà đặc trưng hơn hẳn. Với mình thì loại này hơi nồng, mình vẫn thích loại pha sữa bò hơn. Đây cũng là loại phổ biến nhất và bày bán rất nhiều ở siêu thị và được dùng phổ biến ở các quán cà phê, quán bánh waffle. Bạn có thể ăn brown cheese một mình nó như ăn kẹo caramel hay là sô-cô-la. Nhưng cách ăn phổ biến nhất là dùng kèm với bánh mì đen và bánh waffle Na Uy, loại bánh mỏng mềm và thơm hơn bánh waffle Bỉ. Ngoài ra, người Na Uy còn dùng brown cheese để làm sốt thịt bò bít tết hoặc dùng làm bánh ngọt. Mình đã từng thử nghiệm một chiếc bánh gato pha brown cheese và vị của nó ngon hết sảy. Kể thế thì chắc bạn cũng khó hình dung xem người Việt có thích brown cheese không, đúng không? Vậy thì để mình show cho bạn phản ứng của những người dân khi thử brown cheese mà bạn Hủa và Mù Groot mang đi mời mọi người thử khắp các con phố nhé. Nhìn vào những phản ứng này thì có vẻ các bạn đã đoán ra rằng rất nhiều người Việt thuộc mọi ngành nghề, lứa tuổi có vẻ đều rất thích brown cheese. Nếu có điều kiện đến Na Uy thì nhất định bạn phải thử brown cheese đấy nhé.